Wow các bạn ơi, tin giật gân. Hôm nay là ngày 23 tháng 12 2022, tức là thứ năm các bạn. Đấy, hôm nay thứ sáu chứ quên, xin lỗi. Hôm nay thứ sáu, ngày mai thứ bảy. Ngày mai là Christmas Eve. Vừa vừa cách đây một tiếng ở Mall America, tức là nơi cách tôi sống, ở khoảng có nửa mai có vụ bắn súng và 2 người chết ở Nordstrom. Tôi không biết gì hết, tôi đang làm tiệm nail thì đi có như là cảnh sát đi ngang đó, đi nhanh lắm, đi đường xá mấy hôm nay nó rất là tuyết rơi và icy, nhưng mà trời nó chạy cả 100 mile một giờ. Rồi có chuyện ở Mall America nữa rồi. Thì tôi vừa về đến nhà xong nè, tôi đang ở căn cứ xá rồi nè, đó căn cứ xá là Thuận Thư nè. Thì thằng trên lầu kia nó về, nó nói Alan, tao bị khóa bên trong Buffalo Wild Wing 1 tiếng đồng hồ tại vì shooting ở Mall America. Nó oh really, rồi có sao không? Nó là có 2 người chết, mà hiện tại bây giờ nó cho người ta về hết rồi mà vẫn chưa tìm được hung thủ. Ok, chưa tìm được sát thủ. 2 người chết rồi mà không biết người nào. Nó vẫn còn giữ tin tức mà ám ám, nó chưa báo ra. Các bạn hãy lên mạng coi thử như Police Scanner hoặc là Crime City Near Me hay gì đó. Tôi ở đây cách mall có khoảng dưới 1 mile. May là hôm nay tôi bận làm nail, làm thành công quá, không biết chuyện gì hết. Cuối ngày rồi mà thấy cảnh sát nó bay, nó chạy xe mà như bay với các bạn, 100 mile một giờ, mà chỗ này chạy có 35 mile một giờ thôi. Mà may lúc này là 8 giờ mấy rồi, nó rất là vắng cho nên nó chạy nhanh quá là rồi chuyện gì ở mo nữa rồi. Mà từ xưa như bắn súng mấy lần mà chưa ai chết, lần hôm nay là đầu tiên chết một lúc 2 người nữa các bạn. Ok, kỷ niệm trước ngày mùa lễ Giáng sinh 2 ngày. Ngày Giáng sinh là ngày 25, hôm nay ngày 23 rồi, bây giờ là khoảng 9 giờ tối rồi nè. Đó, báo cáo các bạn, đó là chuyện xảy ra mới mới đây, không có lâu. 2 người chết ở Mall America, Bloomington, Minnesota. Ok, bye bye.